nhở. Nắng nôi bắt mình đi làm mà lại ra kia ngồi uống nước với cô ta. Từng ngày ra đi tù một mình thế nào lối tuổi nhớ nó tính tay mình đưa nó vào tù bây giờ nó cái cổ này nắng này bây giờ ở trong tù lao động rồi cực khổ mình cũng tìm cái cách như thế nào đưa nó ra khó thì là tôi còn trẻ rồi được chiều chuộng từ bé bây giờ vào lao động là thấy khổ rồi bây giờ còn cách bán nhà đi rồi chạy cho con thôi bán đi được cái nhà này bán đi được tiếp rồi bao nhiêu năm cũng vất vả vậy thì nhọc bây giờ mới làm cái nhà này ăn đi tiếp nhưng thôi cũng làm cái chiếc rồi rồi tất cả vì con vì cái rồi cái này thì bán đi rồi thì cứu con ra rồi thôi bây giờ là quyết định là để bán luôn như cái nhà này đi rồi để lo cho nó càng sớm càng tốt. Bây giờ cũng quyết định là bán nhà đi vào ở với con trai rồi để mà lấy tiền để cái tiền đấy thì chạy án cho con gái gì đó cũng may là thằng con trai nó làm ăn được thì là bây giờ nó làm cái nhà nó ở riêng rồi nó bán đi thì cũng vào với con trai cũng được thời gian nhưng may là vợ chồng nó hiểu được rồi mình coi như là bán nhà đi rồi cũng lấy cái tiền đấy rồi chạy vậy cho em nó bây giờ đi loanh quanh xong rồi là còn có ai mua nhà chứ còn bảo bán hôm nay đầu mình cũng đỡ đau rồi, thôi dậy xem có việc gì không để đỡ anh ấy không nằm đây cũng lại nằm trong phòng mãi cũng bí, bây giờ ngoài kia sẽ thoải mái. Anh đang làm gì ạ? không phải đâu đây Dạ em ở trong phòng vì quá đi ra xem có việc gì nữa. Tôi nằm ở trong phòng mãi cũng hỏi người ấy, nên tôi bảo tôi dậy xem anh có việc gì thì tôi giúp anh đúng không? Còn tôi nằm mãi tôi cũng ngại. Cô cứ làm tôi đi bao giờ sao tôi ở mình không có việc gì đâu cô mà muốn đi cho tôi thoải cô đi quanh quanh nhà này đi cho nó thoải mái đầu óc đi đâu cô lại nhớ là cái gì Vâng, thế anh cứ làm việc nhé. Bây giờ xong rồi đi. cô cứ đi thoải mái.
kiểu gì. Thì nên hỏi anh ấy xem là mổ dùng như nào ấy. Anh ơi, tôi phải gửi cho anh một cái bát nhưng mà tôi không biết dùng cái khoai nước. Anh xuống anh chỉ cho tôi này. Tôi đi xuống đây, tôi chỉ cho cô. Lúc ở nhà một mình không biết cách nào mà đặt. Khi nào mà cô nấu thì cô đặt vào đây, rồi tắt điện vào đây, bật cái đèn xuống là được. Đây là bếp, lúc nào mà cô nấu ăn ấy thì cô ấn vào đây bật đèn. Đấy, không lúc ở nhà mình không biết là biết. Đây, cái lúc cô hỏi lớp này đúng không? Với lúc cô hỏi sử dụng cô gạt này, bật này, nước cái này, cô gạt này. Đây là nước, nước mà cô muốn nước ấy, cô lấy nước, cô đặt này. Đây là cái nào đẹp thì đặt. Đấy ra. Như nhà tắm. Nhà tắm cô bên này là sinh. Khi nào cô đi vệ sinh xong thì cô ấn một trong hai nút này rồi thế thôi. Cái đồ dùng trong nhà thì nó chỉ có cơ bản thế thôi. Nếu mà cô có cái gì chưa biết rồi, cái gì không hiểu thì cứ bảo tôi chỉ cho. Cô làm. Dự án chưa giải phóng mặt bằng đến đâu rồi, công nhân này có nằm xong hay là chưa thấy báo cáo. Alo Ngân à? Cái dự án anh bảo em sang đàm phán bên đại diện của bên tỉnh em giải quyết đến đâu rồi? Mình thấy bán nhà đấy rồi người ta nghe nó bán, mình đang cần tiền gấp người ta lại ép giá. Bây giờ có ai cái giá nào nó cứ hợp lý là mình bán luôn thì chứ mình không chần chừ, không bán thì không có tiền đấy mà chạy cho con gái thôi thì cũng đành nhắm mắt mà bán, như vậy
Rồi ra có thông tin này mình bán nhà rồi, mong cho ai đến mua sớm một tốt này. Cháu chơi rồi. Uống nước. Hôm nay ở nhà không đi chơi đâu hả ông? Ông thì chả đi đâu, vừa đi ra cho lanh quanh cho hàng xóm Và vừa về. sáng nếu đi ra ngoài nghe thông tin ấy bảo ông định bán nhà hả ông? Ông có ý định bán nhà đấy, cháu muốn mua à? Cháu nghe thông tin ông bán nhà, ông cháu là bảo vào đây hỏi ông em là ông bán bao nhiêu? Ông thì cũng đang cần tiền gấp, thành ông bán cho anh 1 tỷ. Đấy, cái là ông nói là 1 tỷ đấy, giờ là cháu xem cân nhắc xem. Để có mua được thì cho ông thì mua. Thế như này chú ạ, cháu thì cũng không có tiền nhiều. Cháu bán nhà của cháu đi thì mới ra mua nhà của chú được. Cháu bán nhà trong kia cũng muốn dư một ít là để chữa bệnh cho bà Liễu, với lại đi tìm Lina nữa. Thế mà nếu ốm nặng thế nào? Là Nina làm sao mà phải đi tìm? Ông ơi, Lina là bị bọn buôn người bắt cóc mấy hôm nay rồi chưa có thông tin gì. Cháu định có ít tiền thì bỏ ra thuê người để đi tìm. Với bà Liễu thì ốm nặng. Thì tao cũng chẳng nghe về cái thông tin nào cả. Thông tin gì thì các cái việc bà Liễu ốm nặng với lại là Lina bị bắt. Thế thì đã báo công an chưa? Cháu đã báo công an chưa? Thế thì con gái ở chú đi tù mà bây giờ là ai là làm cái chuyện này? Đấy, cháu báo công an rồi ông ạ. Công an cũng vào cuộc để điều tra rồi nhưng mà cũng chưa có thông tin gì. Đến cổ. Thế bây giờ thì sức khỏe của bà ấy thế nào rồi? Đấy là bà ấy là bị bệnh từ trước một phần. Thế là từ hôm con gái bị bắt cóc ấy là bà bị sốc. Thế là từ hôm đấy là ốm nặng, quệ, bây giờ nằm liệt giường. Cháu cũng không dám để bà ấy về nhà một mình nữa, bởi vì nhà có 2 mẹ con mà con lại bị bắt cóc rồi. Thế là cháu phải đưa về nhà cháu để cháu chăm sóc. Tình hình đại khái là câu chuyện nó như thế chú ạ. Thế cháu mới phải bán nhà, xong là lấy ít tiền để chữa bệnh cho bà ấy. Với lại là cũng muốn mua lại nhà chú để có chỗ ở. Thôi được rồi, thì dù sao chẳng nữa cũng là bắt nguồn từ con gái của ông. Ông cũng muốn có giúp góp một phần mà để giúp đỡ mẹ con bà Liễu. Thế thì cháu cũng thay mặt mẹ con bà Liễu, cháu cảm ơn ông. Thôi như này ông ạ, ông cũng có dự định là cũng muốn giúp bà Liễu một tí. Thì ông bán nhà cháu giả cho ông 900 xem ông có được không? Thôi được rồi, thì là tao thì cũng đang cần tiền. Hai nữa là giúp cũng có chút đỡ cho mẹ con bà Liễu, thì theo cái ý giá đấy thì là ông đồng ý. Thế thì cháu cảm ơn ông, để cháu về bảo mẹ cháu là bán cho người kia, xong là cháu mang tiền đưa cho ông. Thôi cứ bán đi xong rồi có gì trả lời cho ông cũng đang cần tiền gấp. Thế ông nghỉ đi, cháu xin phép là cháu về đã. Cháu về cháu bàn với mẹ cháu mà có gì cháu báo cho ông sớm nhất có thể. Vâng.
Cô không có cả nhà tôi à? Vâng ạ. Cô có quen lúc thì hôm nay tôi rảnh xong rồi tôi đưa cô đi quanh quanh thành phố cho nó thoải mái. Cô cất đổi xong rồi cô đi. Cô đi tặng đi chắc chuyển cái đi. Nay tôi đi tặng đưa cô đi quanh quanh thành phố cho hơi thoải mái. Cô lên, tôi có tài xế riêng nhưng mà hôm nay chúng ta đi bằng xe máy thì nhìn được không gian nó rộng hơn, nó thoải mái hơn. Nó đi đấy. Mẹ ơi, mẹ à? Anh ơi, bà vẫn mệt à? Thiếu quá. Cháu có đi một lúc là bây giờ về bà yếu nhiều thế nhỉ? Khỏe yếu này không biết làm nào được. Thuốc thang thì hết các loại thuốc rồi, không phục hồi được. Mong sao tìm một con gái ra bệnh máy ra bà khỏe được. Không biết mẹ ấy đâu nhỉ? Có việc quan trọng muốn nói với mẹ, không thấy mẹ nhỉ? Khả năng là mình quyết định bán nhà để chữa bệnh cho bà Liễu, để tí mẹ về bàn với mẹ. Không thì bây giờ chưa tìm thấy Lina mà bà Liễu thì yếu quá rồi, tiền chữa chạy thì không có. Tốt nhất là quyết định bán nhà. Mẹ đi đâu về đấy? Con gọi không thấy mẹ chưa? Con ra ngoài vườn rau. Mấy ngày nay ra ngó cái vườn rau tí. Con gọi mẹ có chuyện gì mà con thấy thông tin gì về đi Nam không? Đi suốt từ sáng cũng chả có thông tin gì, đi Nam đi hỏi nhiều chỗ rồi không có thông tin gì. Con có việc quan trọng muốn bàn với mẹ. Con có việc này muốn bàn với mẹ. Có người họ rảnh cái nhà giá cũng khá cao. Con muốn bán đi là để tiền chữa bệnh
Nhưng mà bây giờ con tính gì chưa? Bán đi thì bây giờ con mình liệu có mua được hay không mà hai cũng còn là liệu nữa. Bây giờ ý con muốn bán nhà, thế bán nhà thì mẹ con mình bây giờ đi ở đâu? Mà liệu có mua được nhà hay không? Mà còn bà Liễu thì đang ốm kia, con tính kỹ đi. Hiện tại giờ ông Tại ấy, ông cũng muốn bán nhà để ông lấy tiền chạy cho con gái. Thì ông bán giá rẻ. Ông ấy nói chuyện với con rồi. Thế con cũng hỏi mấy chỗ là họ cũng đồng ý mua, họ cũng giảm giá khá khá. Nếu mà mình lấy tiền của nhà mình bán đi để mua lại nhà ông Tại thì cũng dư một ít, thì mình có ít tiền để chữa bệnh cho bà Liễu. Con cũng cân nhắc một kỹ, vì bây giờ là con cũng lớn tuổi rồi, thì là con cân nhắc làm sao cho nó hợp lý. Con tính toán mà hợp lý thì mẹ nhất trí thôi. Con cũng thương mẹ, một mình mẹ vất vả nuôi con. Thực tế là trong hoàn cảnh này con cũng không còn cách nào khác. Lina thì bị bọn côn đồ bắt đi, giờ chưa có tung tích gì. Bà Liễu thì ốm nặng, mình bỏ thì không có lương tâm để bỏ rơi bà. Con cũng nghĩ nhiều quá vì chuyện của con mà phải bán nhà. Mẹ cũng hết sức thông cảm cho con. Mẹ thấy số mẹ con mình nó cứ lận đận thế nào con nhỉ? Bây giờ thì chuyện nó như thế rồi thì con cứ tính toán cho kỹ. Mà nếu mà công việc mà nó suôn sẻ được thì con cứ quyết để mẹ theo. Mẹ cũng cố gắng hiểu cho con. Mẹ con mình cũng cố gắng rồi, vì hoàn cảnh mẹ con mình hơi éo le thì Thôi hoàn cảnh như thế thì mẹ con mình cùng cố gắng con ạ. lúc nãy con cũng hẹn người đến mua nhà rồi, họ tí đến họ đến xem, và nếu mà họ xem được là họ mua luôn. Vâng. Con muốn hỏi ông rồi, ông nhất trí bán rồi, thì con về hỏi mẹ. Nếu mà mẹ đồng ý thì bán nhà mình, hay là mình quay ra mua nhà người ta. Đó chị ạ. Đây chị vào đây ngồi chị ơi. Cháu thấy Trang bảo nhà mình bán nhà, cháu vào xem. Vâng. Tí nữa cháu xem qua một chút ạ. Vâng, thế chị đi xem đi. Em con đưa cho chị đi xem. Đây một phòng chị, trên tầng có một phòng chị. Đây một phòng, dưới đây là bếp. Đây bếp này là 50 mét vuông chị. Rồi bếp rộng rãi. Đằng sau là nhà tắm, nhà vệ sinh đằng sau. Đây là rộng rãi rồi. Đây chị ơi, công trình nuôi lợn gà của em đằng sau rất là rộng, vườn là rộng mấy xào chị. Rộng rãi. Cháu xem thế hôm nay bác xem bớt đi cho cháu một tí để lấy ngay được không ạ? Bây giờ thì cô cũng có tuổi rồi ấy, mà chả đi đến đâu cũng chả biết đâu, thì cái này là do em nó quyết định hết. Thì là chị em làm việc với nhau. Thì chị đã nói thế thì em bớt cho chị 20. Thì như qua em nói với chị là 1,3 tỷ, bây giờ em lấy chị 2 tỷ, 1 tỷ 280 triệu. Hay không em bớt cho chị một chút để chị sang sửa lại. Em đã nói bớt với chị rồi ấy. Thì bây giờ bớt thêm cho chị 50. Thế thì nếu mà chị đồng ý quyết định mua thì mẹ con em sẽ bán cho chị. Ok. Ok, em nói thế chị cũng nhất trí tỷ 250.
Ok, thế tối em nhắn tin số tài khoản cho chị để tiền cho em tối. Vâng. Và nếu là tối chị chuyển tiền cho em thì em cũng sắp xếp dọn nhà luôn. Em cầm chìa khóa qua đưa cho chị. Vâng. Vâng. Con ơi, con tính lại đi xem là nó gấp như vậy là con mình chuyển làm sao được hết đồ đi ngay con. Thôi mẹ, những cái đồ đạc này mình chuyển thì cũng vất vả lắm. Thì như hôm qua con nói với chị ấy là cũng để lại hết đồ đạc cho chị. Thì chị cũng tính hết tiền vào đấy rồi. Và với lại bên nhà ông Tại thì cũng rất là đầy đủ. Và cũng còn rộng hơn đất nhà mình. Vậy em đã nói vậy thì cháu xem đồ đạc trong gia đình với lại vật nuôi thì cháu dùng được cái gì thì cháu dùng, mà cháu không dùng được thì cháu bỏ đi nhá. Cháu chúc gia đình cô một đến nơi ở mới gặp nhiều may mắn. Vâng, cảm ơn cháu. Cháu xin phép cô là đi để cháu ra hàng cho họ đóng cửa bắt ạ. Vâng, cháu đi. Đây, xin chào bác, đi về đây. Vâng, chị Về nhá. Vâng. Con ơi, thế thì còn bà Liễu bây giờ tính nào con? Thế thì bây giờ để con vào gặp chỗ ông Tại. Tối họ giao tiền cho con thì ông cũng đồng ý bán rồi, thì con giao tiền luôn cho ông Tại. Thế thì con đi ra chỗ ông Tại luôn ạ. Thế con đi. Vâng. Là cô là cô biết chữ gì đấy hay là tại vì là vừa rồi mất trí nhớ. Cô cũng rõ là đây mới trả tiền. Cô hôm nay cảm giác còn đau đầu hay là những người đang mỏi? Hôm nay tôi cảm thấy trong người đỡ rồi, tôi không thấy đau đầu nữa. Tôi đưa cô đi thành phố này, nó thư thái đầu óc, biết đâu tôi riêng là với cô là nhớ lại chuyện của mình. Tôi cảm ơn anh vì anh đã cứu tôi, đã cho tôi ở lại nhà anh, và anh vẫn còn cố gắng để giúp tôi để tìm lại trí nhớ nữa. Chúng ta ở đây khi nào mà trí nhớ của cô thì cô nhớ lại chuyện con của mình sẽ đi phải đến nhà như vậy. Nước mắt của mình sẽ là một phần của mình. Tương đá thì cái này nó tốt cho da nên là phụ nữ cái này rất là tốt. Uống nước đi ạ. Thế hôm nay anh không đi làm nữa. Nên tôi không nó không có gì quan trọng, nhưng mà mấy cái việc linh tinh thì tôi có giao hết cho trợ lý đi giải quyết rồi. Tôi là kiểm tra giấy tờ khách một chút.
công ty anh ấy có công việc gì tôi có thể làm được không, hay là anh cho tôi đi làm với tôi ở nhà quanh quẩn ở nhà vì khách lắm, nên là anh sẽ có công việc gì anh cho tôi đi làm được. Công việc công ty tôi thì rất là nhiều, nhưng mà trước mắt ấy, cái việc của cô là mình nuôi dinh dưỡng của nó hồi phục, xong rồi nhớ lại chuyện của cô. Tôi ở nhà thì khách ấy, nên là tôi cũng có công việc đi làm đấy thì tôi cũng hơi phải có khi đến đâu tôi đi làm thì mới ra. Tôi tâm tình quân một hai hôm đó phải hỏi tôi Vâng, em tôi cảm ơn anh nhiều. cô yên tâm nghỉ ngơi đi. Về cái vấn đề của cô ấy, thì tôi đã có nói với luật sư riêng của tôi là đi làm việc với bên chính quyền để tìm ra nhân thân danh tính của cô, xem là có ai báo mất tích hay không, nhưng mà hiện tại chưa có thông tin gì. Phía chính quyền tôi muốn làm giấy tờ cho cô ấy, nhưng mà phía chính quyền nói là phải sau 6 tháng nếu mà không tìm được người thân của cô ấy, thì họ mới cung cấp giấy tờ cho cô. Ơ kia đúng là anh em giúp rồi. Sao anh ấy cứ ngồi ở kia? Nắng nôi bắt mình đi làm mà lại ra kia ngồi uống nước với cô ta. Sao hai người lại thân mật thế nhở? Công việc của tôi thì bận, thì suốt ngày những cái thiết bị nhà tôi có thư qua cô ở nhà, ví dụ cô cần làm gì thì gọi cô, nhiều khi tôi bắt không được. Ôi bây giờ tôi không nhớ gì cả. Thế bây giờ công việc của anh là đang bận rồi, tôi đến ở như thế liệu có là gánh nặng của anh không? Hay cô ta lại định cướp anh Eric của mình? Mình phải tìm cách tách hai người này ra mới được. Không thể để anh Eric thuộc về cô ta được. Bây giờ mình cứ đi về đã. Có thân với mẹ con và Liễu thì cũng may quá gặp được cái bác sĩ Can này tốt. Hai mẹ con bà Liễu thì là hết cái tội nọ đến tội kia hết, ý cũng tội. Thôi cương ra cái nhà này giao cho lại bác sĩ Can thì là mình cũng yên tâm là không thì cái gì. Cả giữa thì vườn cả rồi đồ đạc neo bày ra rồi mình giao cho cái người tốt rồi thì mình cũng chả có cái gì ở cái lăn tăn gì cả. Mình đi sang nhà con trai ở sang nhà nó cũng chẳng có cuốn cái gì, nên là đồ đạc thì cái đấy là để lại cho chúng nó hết. Thế này chú ạ, cháu cũng về bàn với mẹ cháu rồi. Thế, cháu cũng bán nhà trong kia rồi. Thì cháu mang tiền ra gả ông. Đây chú ạ, đây là 900 triệu. Cháu cũng đếm rồi, chú đếm giúp cháu vậy. Chỗ này là 900 triệu ông ạ. Vâng, ông đếm lại của cháu đấy. Cái này là 900 triệu. Vâng. Hay là mỗi cái là một tập này là 100 triệu. Vâng. Không? Thôi bây giờ cái này là không phải đến nữa. Đúng rồi. Vâng. Ông cho cháu xin giấy tờ quyền sử dụng đất ấy. Với lại ông cho cháu xin cái tờ giấy để viết giấy tờ chuyển nhượng. Ông cháu mình ký với nhau. Đây.
thì đây là cái quyền sử dụng đất này. Hai đây phải lấy cái dấu viết vào đấy. Viết cho nó chi tiết rồi nhá. Vâng. Đã giao tiền, nhận tiền, chuyển nhượng đất nhá. Vâng. Thế ông ơi, cháu viết xong rồi đấy. Ông xem lại xong là ông ký cho cháu. Thế cháu cảm ơn ông nhé. Thôi bây giờ nhà cửa rồi đồ đạc các thứ là cũng không đem cái gì đi đâu. Giao hết cho các cháu nhé. Mẹ con ấy là chịu khó mà làm ăn nhé. Thế cháu cảm ơn ông. May quá ông để lại cho mẹ con cháu thì cháu cũng đỡ phải mua sắm thêm, cũng đỡ đi một khoản. Con trai ông thì nó đầy đủ rồi. Bây giờ các cái đồ đạc ngoài này là ông không mang đi thì phiền phức lắm. Thôi bây giờ để cho hai mẹ con cháu nó đỡ một phần nào đấy nhá. Thế ông định đi ở với con trai bao giờ ông đi? Ông Sắp mai là ông đi luôn vào trong con. thế cháu về cháu thu dọn một chút. Lúc nào ông đi thì ông đưa chìa khóa cho cháu nhé. Vâng. Sáng mai cháu với mẹ cháu đưa bà Liễu ra đây ở với cả nhà cháu. Hôm mai ông đi thì cháu sáng mai mẹ con cháu sẽ ra sớm. Là sớm. Vâng. Thế cháu xin phép ông cháu đi về cháu chuẩn bị. Vâng. Thằng bé này nó cũng tính cũng ngoan ngoãn hiền lành, có tính cho thương người. Nó hy vọng là thằng bé nó ra đây nó ở cái hy vọng tốt hơn. Bây giờ cái vui không uống rồi, nó hơi khỏe, không muốn lên cái đi như vậy. Như vậy.
ra cái đất này của mình thì thế giờ bán cho người ta cũng biết trước rồi. Đấy, chuyện người ta xong rồi. Lấy tiền để cứu con gái người ta. Cô đi vào tắm rửa đi, tôi đi vào xem con gái tôi còn khá là phù hợp.